vào nửa đêm ngày 23 tháng 6 theo giờ địa phương, Yevgeny Prigozhin, thủ lĩnh của lực lượng lính đánh thuê Wagner tại Nga, tuyên bố rằng 25.000 binh sĩ Wagner đã quay súng từ chiến trường Ukraine tiến ngược trở lại biên giới Nga, tiến vào tỉnh Rostov và nhanh chóng chiếm giữ trụ sở Bộ Tư lệnh Quân khu miền Nam của Nga. Họ còn bắt giữ Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nga và Phó Tổng Tham mưu trưởng thứ nhất. Trong những giờ đầu tiên của cuộc hành động quân sự đặc biệt ngay trên đất Nga, Prigozhin tuyên bố mục tiêu của ông chỉ là loại bỏ Bộ trưởng Quốc phòng và Tổng Tham mưu trưởng, hai người mà ông cho là vô năng và thường xuyên gây khó dễ cho Wagner, chứ không nhằm vào Tổng thống Putin. Tuy nhiên, bất kỳ ai cũng có thể thấy rõ rằng chiến dịch đặc biệt này thực chất là một cuộc nổi loạn. Và như câu nói, dẹp loạn thường là dẹp quân chứ không phải dẹp kế. Chỉ vài giờ sau, Putin lên truyền hình phát biểu, dù không nhắc trực tiếp tên Prigozhin, những tuyên bố rõ ràng rằng hành động của Wagner là phản quốc, đồng thời ra lệnh cho quân đội tiêu diệt những kẻ tổ chức cuộc nổi dậy vũ trang. Chỉ ít lâu sau khi bài phát biểu dài hơn 5 phút của Putin kết thúc, Wagner lập tức phản công bằng tuyên bố gây gắt. Bao nhiêu chiến sĩ đã hy sinh để các người được sống trong biệt thự xa hoa? Các người đã mang lại gì cho cựu binh? 3.700 rúp mỗi tháng. Putin đã chọn sai. Nga sẽ có một tổng thống mới. Khi Wagner tiến đến cách Moscow chỉ còn 200 km, tưởng chừng một cuộc đảo chính đẫm máu lật đổ Putin sắp diễn ra, thì tình hình lại dễ sang hướng như một vở hài kịch. Rạng sáng ngày 24 tháng 6 giờ Bắc Kinh, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, người em thân tín của Putin, tuyên bố rằng ông đã làm trung gian hòa giải thành công giữa Putin và Prigozhin. Chỉ ít lâu trước đó, còn thề sẽ trấn áp mạnh tay. Giờ đây Putin không chỉ đồng ý xóa tội phản loạn cho Prigozhin và toàn bộ Wagner, mà còn đáp ứng các yêu cầu cốt lõi của ông ta, bãi nhiệm Bộ trưởng Quốc phòng và Tổng Tham mưu trưởng, đồng thời cho phép Prigozhin sang Belarus tị nạn chính trị. Sau khi được thỏa mãn yêu cầu, Wagner tuyên bố rút quân và quay lại Ukraine. Cuộc nổi loạn tưởng như loạn an sử này cuối cùng lại biến thành binh biến Mã Ngụy Phố. Sau khi giết gian thần và sủng phi, hoàng đế và quân phản loạn dường như lại bình an vô sự, mọi thứ vẫn như cũ. Một số chuyên gia trong nước thậm chí gọi đây là cuộc diễn song hành giữa Putin và Prigozhin. Nhưng cuộc binh biến nửa vời này, cùng sự nhượng bộ lớn của Putin, không chỉ giáng đòn nặng vào uy tín cá nhân của ông, mà còn phơi bày sâu sắc những mâu thuẫn tiềm ẩn bên trong nước Nga. Việc dập tắt nổi loạn thực chất chỉ là khởi đầu của khởi đầu. Kể từ đây, mọi người dân Nga đều hiểu rằng chống chiến tranh sẽ bị tống vào chùm, nhưng nếu có súng trong tay, anh có thể khiến Tổng thống cúi đầu. Tội danh phản quốc, mệnh lệnh của quan chức hay lời cảnh báo của Putin đều trở nên vô nghĩa trước nòng súng. Trong video này, chúng ta sẽ phân tích chi tiết nguyên nhân và hệ quả của cuộc nổi loạn Wagner và quan trọng hơn, mổ xẻ lý do sâu xa vì sao một tập đoàn lính đánh thuê tư nhân lại có thể phát động một cuộc nổi dậy vũ trang trong lòng nước Nga, thậm chí đạt được phần thành công. Nói thẳng ra, phải nhìn lại từ năm 2014 khi Nga sáp nhập Crimea cho đến tháng 2 năm ngoái 2022 khi Nga phát động cuộc chiến toàn diện chống Ukraine để thấy được những khủng hoảng chính trị, kinh tế và xã hội tích tụ nghiêm trọng, khiến bộ máy bạo lực của Nga dần mất kiểm soát. Cuối cùng, chúng ta sẽ đánh giá tác động to lớn của cuộc binh biến đầy kịch tính này đối với nước Nga và chính quyền Putin. Ngày 24 tháng 2 năm 2022, Nga chính thức xâm lược Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố chỉ trong vòng 1 giờ, họ đã hoàn toàn tiêu diệt không quân và hải quân Ukraine. Sau đó, quân Nga ồ ạt tấn công và chiếm giữ nhiều thành phố tại Ukraine. Tuy nhiên, đến cuối tháng 3 năm 2022, trước khi các quốc gia phương Tây bắt đầu viện trợ quy mô lớn cho Ukraine, quân Nga đã vấp phải sự kháng cự quyết liệt của người Ukraine, cùng với chiến thuật đúng đắn tập trung đánh vào hậu cần của Nga. Kết quả là Nga chịu tổn thất chiến lược nghiêm trọng tại khu vực xung quanh Kiev, buộc phải rút lui khỏi mặt trận này. Chiến tranh chớp nhoáng, Blitzkrieg, đã biến thành chiến tranh kéo dài. Đến tháng 5 năm 2022, khi Mỹ và các đồng minh phương Tây chính thức thông qua gói viện trợ trị giá 40 tỷ USD cho Ukraine, ưu thế của Nga gần như chấm dứt hoàn toàn. Từ tháng 9 đến tháng 11,
nhờ vũ khí và tình báo vệ tinh do phương Tây cung cấp, Ukraine liên tiếp giành được nhiều thắng lợi lớn trong các đợt phản công. Trong khi quân đội chính quy dưới quyền Bộ Quốc phòng Nga liên tục thất bại, Putin bắt đầu hướng sự chú ý về một con người khác, nhân vật trung tâm của cuộc nổi loạn sau này, Yevgeny Prigozhin, thủ lĩnh của tập đoàn lính đánh thuê Wagner. Prigozhin là đồng hương của Putin, sinh tại Saint Petersburg. Trong những năm 1990, ông mở nhiều nhà hàng cao cấp và nhanh chóng được Putin để mắt đến. Khi Putin từ vị trí phó thị trưởng Saint Petersburg dần leo lên ghế Tổng thống Nga, Prigozhin cũng giành được các hợp đồng cung cấp suất ăn cho Điện Kremlin, các cơ quan chính phủ và quân đội, được mệnh danh là đầu bếp của Putin. Prigozhin rất giỏi trong việc kết giao với giới quyền lực Nga, dựa vào ảnh hưởng chính trị để mở rộng đế chế kinh doanh. Đến năm 2012, khi Putin bước vào nhiệm kỳ Tổng thống thứ 3, Prigozhin đã trở thành một tài phiệt mới nổi, có ảnh hưởng cả trong chính trị lẫn kinh tế. Vì lý do bảo mật, thời điểm chính xác Wagner được thành lập vẫn không rõ. Nhưng năm 2014, ngay sau khi Nga sáp nhập Crimea, tập đoàn Wagner lần đầu tiên được truyền thông đưa tin. Thời điểm đó, Wagner chủ yếu gồm các cựu quân nhân và những người thất nghiệp, giúp Putin thực hiện các nhiệm vụ bẩn mà quân đội chính quy không thể công khai đảm nhận, về bản chất là một lực lượng vũ trang tư nhân phục vụ Putin. Dù không do Prigozhin sáng lập, nhưng ông dần kiểm soát hoàn toàn tổ chức này. Wagner không tuân thủ luật pháp hay nhân quyền, tàn bạo với tù binh, xem mạng người như rác rưởi, nhưng đổi lại trả lương rất cao cho những ai sống sót, khiến năng lực chiến đấu của họ cực kỳ đáng gờm. Đến tháng 9 năm 2022, khi quân chính quy Nga liên tiếp thất bại, Putin bắt đầu tung lực lượng lính đánh thuê Wagner vào chiến trường Ukraine, đồng thời cho phép Prigozhin tuyển mộ tù nhân, hứa rằng nếu họ chiến đấu đủ 6 tháng, mọi tội lỗi sẽ được ân xá. Từ mùa đông năm 2022 đến tháng 5 năm 2023, Wagner trở thành lực lượng chiến đấu hiệu quả nhất của Nga trên chiến trường Ukraine. Họ đánh nhiều trận ác liệt, ngăn chặn nhiều đợt phản công của Ukraine, thậm chí chiếm được thành phố Bakhmut, nơi mà quân đội chính quy Nga đã tấn công hơn nửa năm vẫn không thành công. Đó là chiến thắng duy nhất mà Nga có thể phô trương kể từ tháng 9 năm 2022. Nhưng khi Wagner càng giành nhiều chiến công, các quan chức trong Bộ Quốc phòng Nga càng trở nên khó chịu. Bởi về bản chất, Wagner không thuộc quyền chỉ huy của Bộ Quốc phòng, mà là lực lượng tư nhân trực thuộc Putin, hoàn toàn không nghe lệnh từ quân đội chính quy. Thế nhưng Bộ Quốc phòng vẫn phải cung cấp vũ khí và hậu cần cho Wagner. Và sự yếu kém của quân chính quy lại càng bị phơi bày rõ hơn dưới cái bóng chiến thắng của Wagner. Ngày 6 tháng 6 năm 2023, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố rằng họ đã tiêu diệt hơn 1.500 binh sĩ Ukraine ở khu vực phía nam Donetsk. Ngay lập tức, Yevgeny Prigozhin phản bác gay gắt. Muốn tiêu diệt ngần ấy người, mỗi ngày quân đội Nga phải tiến được 150 km. Đó chẳng khác gì một câu chuyện khoa học viễn tưởng lố bịch. Nếu cộng hết số liệu tiêu diệt mà Bộ Quốc phòng Nga công bố, thì chúng ta đã phá hủy cả trái đất 5 lần rồi. Đến cuối tháng 5, Bộ Quốc phòng Nga công khai yêu cầu tập đoàn Wagner phải ký hợp đồng chính thức với Bộ Quốc phòng trước ngày 1 tháng 7, qua đó chuyển dưới quyền kiểm soát trực tiếp của Bộ. Ngày 11 tháng 6, Prigozhin công khai từ chối ký hợp đồng, và trong những ngày tiếp theo, ông liên tục chỉ trích Bộ Quốc phòng bằng những lời lẽ ngày càng gay gắt hơn. Putin vẫn im lặng, không đưa ra bất kỳ tuyên bố công khai nào, dường như muốn giữ vị thế hoàng đế bàng quan, quan sát tất cả từ phía sau hậu trường. Tuy nhiên, vào khoảng ngày 20 tháng 6, Prigozhin bất ngờ công bố một loạt video gây chấn động. Ông bác bỏ hoàn toàn lý do Ukraine nã pháo vào người Nga ở Donbass, cái cớ mà Điện Kremlin đã dùng để biện minh cho cuộc xâm lược Ukraine. Theo Prigozhin, trong 8 năm qua, Ukraine chưa từng tấn công người nói tiếng Nga, mà ngược lại, chính quân đội Nga đã nã pháo vào các khu vực do họ chiếm đóng ở miền đông Ukraine. Ông cũng khẳng định rằng, trước chiến tranh, Ukraine và NATO không hề có kế hoạch tấn công Nga, tất cả chỉ là lời dối trá của Bộ Quốc phòng Nga nhằm lừa gạt Putin và nhân dân Nga. Phát ngôn này chẳng khác nào đập tan hoàn toàn cơ sở pháp lý cho cuộc chiến xâm lược Ukraine và phơi bày mâu thuẫn sâu sắc trong giới cầm quyền Nga.
Tác động của nó gây tổn hại cho Putin và nước Nga nghiêm trọng hơn cả việc chỉ ra sự yếu kém của Bộ Quốc phòng. Cuối cùng, ngày 23 tháng 6, Prigozhin ra lệnh quay súng, tiến thẳng về phía Nga. Trước đó, để gây áp lực đòi bổ sung vũ khí, ông thậm chí đăng tải đoạn video cho thấy hàng loạt thi thể lính Wagner nằm la liệt, cáo buộc rằng Bộ Quốc phòng cố tình cắt tiếp tế đạn dược, khiến Wagner chịu thiệt hại nặng nề. Nhìn lại, có thể thấy rằng Wagner lấy danh nghĩa trận chiến ở Bakhmut, thực chất đang từng bước chuẩn bị cho một cuộc đảo chính vũ trang. Putin khi đó điều Wagner đến mặt trận khốc liệt nhất Bakhmut, rồi đến cuối tháng 5 lại ngầm đồng ý để Bộ Quốc phòng tìm cách thu phục Wagner, rõ ràng là muốn vừa lợi dụng, vừa làm suy yếu lực lượng này để siết kiểm soát. Nhưng mọi thứ đã vượt khỏi tầm tay ông, Wagner mất kiểm soát và bắt đầu tiến về Moscow. Tại sao Prigozhin lại chọn tấn công Moscow? Câu trả lời rất rõ ràng. Tấn công Moscow dễ hơn nhiều so với tấn công Kyiv. Sự yếu kém của quân đội Nga đã bị phơi bày nhiều lần trên chiến trường Ukraine. Trong suốt 10 năm qua, quân số lục bộ Nga liên tục bị cắt giảm và trong cuộc chiến Ukraine, Nga đã trải qua một quá trình phi quân sự hóa nghiêm trọng. Ngay cả khi huy động một phần lực lượng dự bị, trong số 300.000 quân được triển khai, phần lớn đều đang bị tiêu hao ở tiền tuyến, khiến các khu vực biên giới và nội địa Nga gần như trống rỗng. Vì thế, sự trỗi dậy và phản loạn của Wagner thực chất là câu chuyện nuôi hổ thành họa của Putin. Trong một cấu trúc quyền lực vốn dĩ đã không ổn định, ông nuôi dưỡng một con quái vật và cuối cùng bị chính nó quay lại cắn trả. Từ tình hình hiện tại, có thể thấy rằng mục tiêu của cuộc nổi loạn này không chỉ là lật đổ Bộ trưởng Quốc phòng và Tổng tham mưu trưởng, mà là để Prigozhin giành quyền lực và uy tín lớn hơn, chuẩn bị cho việc kiểm soát một vùng lãnh thổ riêng, thậm chí mở đường cho tham vọng chính trị, bao gồm cả việc tranh cử tổng thống trong tương lai. Vậy nên, sau khi các yêu cầu của Prigozhin được đáp ứng, tiếng tăm nổi như cồn và uy quyền của Putin bị suy yếu, Prigozhin đã biết đủ và lùi lại. Trên đây là những nguyên nhân trực tiếp dẫn tới nội loạn ở Nga. Nhưng những nguyên nhân đó không thể giải thích được một số vấn đề cốt lõi hơn sau đây. 1. Tại sao sau khi phát động chiến tranh năm ngoái, Nga lại không thể trong vài tuần hay vài tháng chiếm đóng hoặc ít nhất khuất phục được Ukraine? Hãy nhớ rằng từ 24 tháng 2 đến khi NATO bắt đầu cung cấp vũ khí hạng nặng vào khoảng đầu tháng 4, tồn tại một cửa sổ vàng hơn một tháng. Nếu tính từ 24 tháng 2 đến cuối tháng 6, trước khi hệ thống HIMARS và các vũ khí tấn công khác chứng tỏ hiệu quả, thì Nga thậm chí còn có hơn 4 tháng cửa sổ. 2. Tại sao Nga lại cho phép một lực lượng lính đánh thuê tư nhân với quy mô lên tới hàng chục nghìn người tồn tại độc lập với chính phủ? 3. Tại sao Putin không tiến hành tổng động viên sớm hơn để đánh Ukraine, mà lại bị buộc phải ngày càng phụ thuộc vào Wagner? 3 câu hỏi này sẽ dần giúp chúng ta nhìn xuyên các lớp, thấy được thực tế trần trụi, đẫm máu và nham nhở của nước Nga ngày nay, và cũng giải thích vì sao nhiều chuyên gia trong nước từng dự đoán sai hết lần này đến lần khác, từ việc cho rằng đó chỉ là tình báo Mỹ, rồi đến dự đoán chiếm Kyiv trong 1 giờ 22 phút, hay tin rằng Nga sẽ thắng lớn, Ukraine thảm bại. Hầu như mọi dự đoán ấy đều trái ngược hoàn toàn với thực tế. Chính những tuyên truyền phóng đại ấy đã khiến phần lớn công chúng Trung Quốc mù mờ về những vấn đề nghiêm trọng đang hiện hữu ở Nga, thậm chí không biết đến các dấu hiệu báo trước. Vậy, hãy đi qua 3 câu hỏi này để từng bước mổ xẻ. Trong 20 năm qua, đặc biệt là từ năm 2014, nước Nga đã tích tụ những khủng hoảng kinh tế, chính trị và xã hội nghiêm trọng nào, và cuộc xâm lược Ukraine đã phản tác dụng ra sao, làm tự hủy chính nó như thế nào? Trước hết, tại sao Nga không thể thắng nhanh bằng chiến tranh chớp nhoáng trong vài tháng? Sau khi tái đắc cử năm 2004, Putin cùng với việc loại bỏ dần các tài phiệt kinh tế quá độc lập, bắt đầu nuôi dưỡng những tài phiệt trung thành nhằm củng cố quyền lực của mình. Ông cho phép họ độc quyền các nguồn lực chính trị và kinh tế, miễn là họ phục tùng ông và đóng một phần thuế chính trị cho chính quyền. Đồng thời, ông tiến hành một làn sóng quốc hữu hóa doanh nghiệp lớn, một công cụ để tập trung quyền lực và xây dựng phe nhóm chính trị. Ông đặt những vị trí lãnh đạo nhà nước quan trọng vào tay những người thuệ trung thành. Từ nhiệm kỳ thứ 2 trở đi,
Putin không chỉ quốc hữu hóa hầu hết các ngành then chốt như dầu khí, công nghiệp quốc phòng, ngân hàng, vận tải, ngoại thương, thép, mà gần như mọi lĩnh vực có thể nghĩ tới đều rơi vào tay nhà nước. Thậm chí cả ngư nghiệp, đóng tàu, ngành điện tử cũng không thoát. Từ 1997 đến 2009, tỷ lệ kinh tế nhà nước ở Nga đã tăng từ 30% lên 67%. Hệ quả dễ thấy nhất là năng suất sụt giảm mạnh, đổi mới bị đình trệ và tham nhũng bùng nổ. Độc giả phần lớn có thể hiểu rõ hệ quả đó. Trong bảng so sánh doanh thu bình quân của các công ty dầu khí toàn cầu năm 2017, ngoài công ty dầu khí quốc doanh Kazakhstan xếp cuối bảng, thì các tập đoàn dầu khí quốc doanh của Nga chiếm luôn các vị trí từ áp chót lên đến thứ 6 từ dưới lên. Thậm chí, so với các công ty phương Tây, họ kém hiệu quả một trời một vực. Năm 2012, chính Putin từng thừa nhận rằng hiệu suất công nghiệp của Nga chỉ bằng 1/3 đến 1/4 so với các nước phương Tây. Và những năm gần đây, khoảng cách ấy vẫn tiếp tục bị nới rộng. Hãy xem một ví dụ cụ thể. Sau nhiều năm đầu tư khổng lồ, vào năm 2015, tập đoàn khí đốt quốc doanh Gazprom, doanh nghiệp độc quyền lớn nhất nước Nga, chỉ khai thác được 414 tỷ mét khối khí tự nhiên, trong khi vào năm 1995, con số đó là 545 tỷ mét khối. Sau 16 năm, sản lượng thậm chí giảm 1/4 so với trước. Việc quốc hữu hóa tràn lan và sự can thiệp quá mức của nhà nước tất yếu dẫn đến suy thoái kinh tế và tham nhũng tràn lan. Putin chẳng lẽ không biết điều đó sao? Tất nhiên là ông ta biết rất rõ. Ngay trong thông điệp liên bang năm 2002, Putin đã thừa nhận rằng hoạt động của các cơ quan nhà nước đang dung túng cho nạn hối lộ. Họ bóp nghẹt tự do kinh tế và người dân buộc phải dùng hối lộ để vượt qua những rào cản. Rào cản càng lớn, tiền hối lộ càng nhiều. Đến ngày 19 tháng 5 năm 2008, khi còn là Tổng thống, Dmitry Medvedev, khi đó vẫn còn đủ tỉnh táo, đã nói thẳng tại một hội nghị chống tham nhũng rằng ở nước Nga ngày nay, tham nhũng đã trở thành một vấn đề mang tính hệ thống. Chúng ta phải có giải pháp mang tính hệ thống để đối phó. Nếu Putin chỉ đơn thuần muốn bảo vệ an ninh quốc gia hoặc đảo ngược tình trạng tư nhân hóa hỗn loạn của thập niên 1990, ông ta hoàn toàn có thể chỉ quốc hữu hóa các ngành trọng yếu như năng lượng, ngân hàng và quốc phòng. Nhưng không, để củng cố quyền lực và mua chuộc lòng trung thành, Putin đã đi thẳng đến cùng trên một con đường mà ông biết rất rõ là sẽ gây hại cho đất nước. Từ 2000 đến 2013, nền kinh tế Nga phát triển nhanh nhờ giá dầu tăng cao và nhu cầu khí đốt từ châu Âu và Trung Quốc. Nhưng sự phát triển ấy chỉ tập trung ở ngành năng lượng. Tầng lớp cầm quyền đứng đầu là Putin dồn tiền vào dầu mỏ và khí đốt, những ngành kiếm tiền nhanh, trong khi các lĩnh vực khác bị kìm hãm bởi hiệu suất thấp của doanh nghiệp nhà nước và thiếu đầu tư nghiêm trọng. Trong hơn một thập kỷ đó, tỷ trọng công nghiệp trong GDP Nga giảm từ 40,4% xuống còn 35,9%. Đồng thời, Nga ngày càng phụ thuộc vào công nghệ và thiết bị phương Tây để duy trì khai thác dầu khí. Sau khi sáp nhập bán đảo Crimea năm 2014, phương Tây áp đặt các lệnh trừng phạt tài chính và công nghệ, khiến đầu tư từ châu Âu sụt giảm mạnh. Từ 2014 đến 2021, GDP Nga giảm 14%. Ngay cả trong giai đoạn kinh tế thuận lợi, công nghiệp Nga vẫn suy thoái, vì vậy khi chịu trừng phạt, tình hình càng tệ hơn. Từ 2015 đến 2021, tỷ lệ xuất khẩu sản phẩm công nghệ cao của Nga giảm từ 3,3% xuống chỉ còn 2,1% tổng kim ngạch xuất khẩu. Sức cạnh tranh công nghiệp sụt giảm, kinh tế và công nghệ bị trừng phạt, cộng với tham nhũng và kém hiệu quả trong doanh nghiệp nhà nước. Ba yếu tố này khiến công nghệ quân sự và sức mạnh quân đội Nga từ sau 2014 rơi vào trì trệ, thậm chí thoái hóa. Sự đình trệ công nghệ và cắt giảm ngân sách đã khiến mức độ hiện đại hóa quân đội Nga tụt lại nghiêm trọng. Hệ thống thông tin tác chiến vẫn dừng ở trình độ thời Liên Xô. Sau khi Liên Xô tan rã, Nga đánh mất luôn năng lực đóng tàu sân bay. Vào tháng 11 và tháng 12 năm 2016, tàu sân bay duy nhất còn lại của Nga khi làm nhiệm vụ ở Syria đã để 2 chiếc tiên kích hạm rơi liên tiếp lúc hạ cánh, một minh chứng rõ ràng cho sự tụt hậu và xuống cấp của quân đội Nga. Năm 2018, trong quá trình bảo dưỡng tại xưởng đóng tàu sân bay duy nhất của Nga, đô đốc Kuznetsov bị cần cầu khổng lồ đổ sập trúng, làm thân tàu hư hại nghiêm trọng. Sự cố khiến con tàu phải trải qua nhiều năm sửa chữa
và đến nay vẫn chưa hoàn thành. Chuỗi tai nạn như vậy phản ánh rõ sự suy thoái nghiêm trọng của năng lực công nghiệp và quân sự Nga. Vì thế, khi soái hạm Moscow của hạm đội Biển Đen bị Ukraine dùng tên lửa chống hạm cũ kỹ đánh chìm vào tháng 4 2012, điều đó không còn là điều khó hiểu. Sự tụt hậu về kinh tế và công nghệ khiến Nga không thể xây dựng một quân đội hiện đại, có đủ cả số lượng và chất lượng, mà chỉ duy trì được một lực lượng pha trộn giữa số ít tinh nhuệ và số đông yếu kém. Hệ quả là các máy bay chiến đấu hiện đại nhất như Su-34 hay máy bay ném bom tầm xa Tu-22M3 vẫn phải sử dụng bom rơi tự do sản xuất hàng chục năm trước. Chúng buộc phải bay thấp để ném bom vào các mục tiêu Ukraine, và kết cục là hàng loạt Su-34 bị bắn rơi bởi hệ thống phòng không hiện đại của đối phương. Tên lửa hành trình có độ chính xác cao, vốn không nhiều, đã bị tiêu hao hết trong đợt tấn công đầu tiên, và sau đó Nga chỉ sản xuất được hơn chục quả mỗi tháng, phải tích trữ nhiều tháng mới đủ để phóng một đợt vào các cơ sở hạ tầng dân sự của Ukraine. Nhưng kể từ khi hệ thống phòng không Patriot và các tổ hợp NATO khác được triển khai, ngay cả các mục tiêu dân sự ở Kiev cũng gần như không thể bị đánh trúng. Trong báo cáo nội bộ, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã phá hủy 5 hệ thống Patriot, và Putin cũng công khai nói như vậy. Nhưng thực tế là Ukraine chỉ được bàn giao 2 hệ thống Patriot, cho thấy mức độ dối trá và tuyên truyền nghiêm trọng trong quân đội Nga. Sự sụp đổ của nền công nghiệp Nga chính là gốc rễ của thất bại trên chiến trường. Thế nhưng, một câu hỏi khác lại nổi lên. Vậy, vì sao Nga lại cho phép tồn tại một tổ chức lính đánh thuê quy mô lớn như Wagner, hoạt động độc lập với chính phủ? Trên thực tế, việc sử dụng lính đánh thuê không phải điều hiếm. Ví dụ, Mỹ từng dùng công ty Blackwater trong chiến tranh Iraq để giảm thương vong và tránh áp lực dư luận. Nhưng Blackwater luôn chịu sự kiểm soát hoàn toàn của Lầu Năm Góc, quy mô không thể so sánh với quân đội chính quy. Còn tại Nga, lại xuất hiện nhiều nhóm vũ trang tư nhân như Wagner, không thuộc Bộ Quốc phòng mà chỉ trung thành với Putin. Vì sao lại như vậy? Khi tồn tại nhiều lực lượng độc lập, xung đột giữa chúng là điều tất yếu. Từ cuối năm 2012, Bộ Quốc phòng Nga bắt đầu ngắt nguồn tiếp thế cho Wagner, đồng thời chiếm công trạng của họ trong các bản báo cáo gửi Putin và truyền thông. Mâu thuẫn giữa Wagner và Bộ Quốc phòng ban đầu chỉ là lời qua tiếng lại, sau đó leo thang thành thù địch công khai. Prigozhin liên tục lên án các tướng lĩnh Nga là tham nhũng, bất tài, dối trá và cố tình cắt đứt nguồn đạn dược. Và Putin, ông ta không hề can thiệp. Ngược lại, ông ta dường như hài lòng khi hai phe đối đầu nhau. Lý do rất đơn giản. Cũng như các hoàng tử Trung Hoa xưa, Putin không muốn bộ máy quan liêu trở thành một khối thống nhất. Ông ta cố tình nuôi dưỡng các phe phái đối lập để tự mình đứng ở vị trí trọng tài, qua đó củng cố quyền lực tuyệt đối. Cấu trúc quyền lực ở Nga ngày nay vẫn vận hành theo logic phong kiến. Pháp luật có thể bị người cầm quyền tùy tiện sửa đổi. Bầu cử chỉ là nghi thức hình thức, không có giá trị thực. Do đó, quyền lực thực sự không đến từ pháp luật hay lá phiếu, mà đến từ những thỏa thuận ngầm, giao dịch quyền lực và đấu đá chính trị, một mô hình kéo dài từ thời Yeltsin đến nay. Ngược lại mà nói, bởi vì quyền lực của ông ta không xuất phát từ pháp luật, nên cho dù ông ta nhiều lần sửa luật để phục vụ bản thân, cho dù ông ta có thể thắng trong mọi cuộc bầu cử, và cho dù mọi chính khách hay tài phiệt đều tươi cười trước mặt ông ta, thì quyền lực của ông ta vẫn luôn ở trong trạng thái bất ổn. Bởi vì trong thực tế, quyền lực đó không được pháp luật bảo vệ, chỉ cần một cuộc đấu tranh chính trị ngoài dự liệu, thậm chí một cuộc đảo chính cũng có thể khiến ông ta mất hết tất cả. Điều này vô cùng nguy hiểm. Nhớ lại thời Sa Hoàng cuối cùng của Nga, thất bại trên tiền tuyến, binh biến nổ ra, buộc phải thoái vị, rồi cả gia đình bị hành quyết. Bi kịch đó chắc chắn đã khắc sâu trong tâm trí của mọi người kế nhiệm trong Điện Kremlin. Chính trong môi trường chính trị đầy bất an và thiếu an toàn như vậy, Putin đã nuôi dưỡng một lực lượng vũ trang tư nhân quy mô lớn, điều gần như không thể tưởng tượng ở các quốc gia bình thường, để củng cố địa vị của mình. Trên thực tế, lực lượng vũ trang ở Chechnya cũng không hoàn toàn nằm dưới quyền kiểm soát của Bộ Quốc phòng. Họ chỉ giả vờ phục tùng mệnh lệnh của Putin, còn mối quan hệ thực tế giữa họ và chính phủ lại mơ hồ và khó nắm bắt. Trên chiến trường Ukraine, họ cũng tham chiến nửa vời, không tận lực. Xét đến việc nước Nga hiện nay có nhiều tài phiệt hùng mạnh, có thể nói rằng để duy trì quyền lực tuyệt đối của mình, Putin đã nuôi ra rất nhiều phiên bản hiện đại của tiết độ sứ,
giống như trong lịch sử Trung Quốc. Khi Trung ương suy yếu, một loạn an sử phiên bản Nga chỉ là vấn đề thời gian. Trong chiến tranh Nga-Ukraine, quyền chính quy của Nga đã thể hiện rất kém cỏi. Phần lớn lực lượng tinh nhuệ đều sa lầy ở tiền tuyến, không thể rút lui. Vì thế, nếu không ra tay lúc này thì còn đợi đến khi nào nữa? Trên Internet Trung Quốc, câu hỏi tại sao Nga không tổng động viên toàn quốc là một chủ đề khá nhạy cảm. Rất nhiều cư dân mạng tỏ ra tiếc nuối, giá mà Nga tổng động viên sớm hơn thì làm gì có chuyện không đè bẹp nổi Ukraine. Nhưng nói thẳng ra, từ đầu cuộc chiến, các cư dân mạng Trung Quốc luôn đúng về mặt chiến lược, chỉ là Putin không dám làm theo. Và lý do Nga không tiến hành tổng động viên toàn quốc thực ra rất rõ ràng và dễ hiểu, dù có thể khiến nhiều người yêu nước Nga cảm thấy khó chịu. Hãy cân nhắc trước khi xem tiếp. Trong Thế chiến thứ hai, khi các quốc gia chính thức bị cuốn vào chiến tranh, hầu hết đều huy động toàn bộ tài nguyên quốc gia. Chỉ có một quốc gia duy nhất không làm vậy, Đức Quốc xã. Trước năm 1943, trước khi thất bại ở Stalingrad, Đức vẫn duy trì chế độ làm việc 8 giờ một ngày. Hitler không chỉ hạn chế làm thêm giờ, mà còn buộc doanh nghiệp trả đủ tiền tăng ca. Ngay cả sau khi Tổng động viên toàn quốc được ban hành năm 1943, Hitler vẫn kiên quyết cấm giảm sản xuất hàng tiêu dùng. Đến tận năm 1944, một nửa công suất công nghiệp của Đức vẫn dành cho hàng tiêu dùng. Tại sao vậy? Bởi vì nền tảng ủng hộ của dân Đức đối với chiến tranh xâm lược chính là lợi ích vật chất mà chiến tranh mang lại, từ việc cướp bóc các vùng chiếm đóng và tài sản của người Do Thái. Dân chúng Đức ủng hộ Hitler vì chiến tranh không làm xáo trộn đời sống của họ, mà thậm chí còn khiến họ sống tốt hơn. Nếu Hitler ép đàn ông ra trận, ép phụ nữ vào nhà máy, giảm mức sống, thì chính quyền của ông ta không thể tồn tại lâu dài. Do đó, lý do Putin chần chừ không tiến hành tổng động viên cũng tương tự như vậy. Giống như Hitler năm xưa, Putin muốn chiến tranh ở Ukraine là một chiến tranh chớp nhoáng, kết thúc trước khi phương Tây kịp phản ứng. Ông ta muốn giữ cho xã hội Nga càng ít bị ảnh hưởng càng tốt. Nếu chiến tranh thành công nhanh chóng, nó sẽ thỏa mãn chủ nghĩa dân tộc và ảo tưởng đại cường của người Nga, đồng thời củng cố địa vị của Putin trong nhiều năm tới, dù ông ta có còn làm tổng thống hay không. Nhưng ngược lại, nếu chiến tranh chớp nhoáng thất bại, thì Nga sẽ rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, giữa áp lực chiến trường và nỗi lo bất ổn trong dân chúng. Và đó chính là bi kịch của nước Nga ngày nay. Cuối cùng, áp lực khổng lồ từ chiến trường và xã hội chắc chắn sẽ khiến Putin ngày càng phụ thuộc vào những lực lượng quân sự ngoài luồng chính thống như tập đoàn Wagner. Để giảm thiểu tác động xã hội, Putin thậm chí cho phép tù nhân có án nặng gia nhập Wagner chiến đấu trong 6 tháng để đổi lấy tự do. Việc đưa tội phạm ra chiến trường đã hủy hoại nghiêm trọng hình ảnh của quân đội Nga và làm mất lòng tin của người dân Nga đối với cuộc chiến này. Nhưng thứ Nga đánh mất không chỉ là hình ảnh. Năm 2022, dù Putin nhiều lần thay đổi cách thống kê GDP, nền kinh tế Nga vẫn suy giảm 2,1%. Ngành ô tô dân dụng, vốn phụ thuộc nặng nề vào công nghiệp phương Tây, sụt giảm 58,8% doanh số, chỉ còn 680.000 xe. Từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2023, do giá năng lượng toàn cầu giảm và lệnh trừng phạt từ phương Tây, doanh thu năng lượng của Nga đã giảm 52%, tổng thu ngân sách giảm 22%. Mặc dù tăng thuế mạnh tay và cắt giảm phúc lợi, giáo dục, thâm hụt ngân sách của 4 tháng đầu năm vẫn lên đến 3,5 nghìn tỷ rúp, vượt cả mức thâm hụt của cả năm 2022, 2,9 nghìn tỷ rúp. Nguồn thu ngân sách chỉ đủ chi trả 2/3 nhu cầu chi tiêu. Tệ hơn nữa, từ khi chiến tranh bùng nổ, đặc biệt sau động viên một phần cuối năm 2022, hàng triệu người Nga đã rời khỏi đất nước, trong đó phần lớn là lao động có trình độ cao, kỹ sư, chuyên gia công nghệ, những người dễ dàng tìm được việc làm chất lượng ở nước ngoài. Trong bối cảnh trình độ công nghệ Nga ngày càng tụt hậu, tổn thất lâu dài do chảy máu chất xám này còn nghiêm trọng hơn nhiều so với suy thoái kinh tế ngắn hạn. Trước chiến tranh, Trung Á từng được xem là sân sâu của Nga, nơi Moscow có thể điều khiển dễ dàng. Thế nhưng, đến tháng 9 năm ngoái, Nga buộc phải nhượng bộ. Các nước như Kazakhstan cũng tuân thủ các lệnh trừng phạt của phương Tây, giữ khoảng cách với Nga. Khi Wagner tiến gần đến Moscow, Putin gọi điện cho Tổng thống Kazakhstan cầu cứu, nhưng đáp lại chỉ là một câu lạnh lùng. Đó là chuyện nội bộ của các anh. Và rồi đứng nhìn từ xa, không can thiệp. Ở châu Âu, Thụy Điển và Phần Lan, hai quốc gia vốn trung lập cả về chính trị lẫn quân sự, đã hoàn toàn cắt đứt quan hệ thân thiện với Nga, chính thức gia nhập NATO.
không hề quá lời khi nói rằng Nga đã vô tình giúp Mỹ khôi phục lại quyền lãnh đạo toàn cầu mà Washington từng đánh mất trong những năm trước. Cả truyền thông Nga, truyền thông phương Tây lẫn Prigozhin đều từng chỉ ra rằng Putin đang sống trong một vòng thông tin bị phong tỏa. Mọi nguồn tin ông nhận được đều bị Bộ Quốc phòng và cơ quan an ninh độc quyền kiểm soát. Ông hiếm khi truy cập Internet, không nắm được tình hình thực tế cả trong và ngoài nước, không biết rõ tổn thất thực sự của quân đội Nga tại Ukraine. Đây có thể là nguyên nhân chính khiến Putin đánh giá sai tình hình và phát động cuộc chiến. Sau khi thất bại trên chiến trường, Bộ Quốc phòng Nga liên tục báo cáo giả thắng, phóng đại chiến tích gấp nhiều lần, giấu nhẹm tổn thất và sự hỗn loạn trong quản lý. Kết quả là Putin tin vào những báo cáo đó và các chuyên gia và truyền thông Trung Quốc thân Nga cũng tin theo, khiến tình hình chiến sự của Nga càng lúc càng tồi tệ hơn. 20 năm cầm quyền đã khiến Putin ngày càng tự phụ, cô lập và xa rời thực tế, trong khi bộ máy quan liêu ngày càng mục ruỗi. Điều đó khiến năng lực ra quyết định của Putin và hiệu quả điều hành của chính phủ Nga tụt dốc không phanh trong những năm gần đây. Và cuối cùng, một cuộc chiến sai lầm đã khiến hệ thống vốn đã mong manh nhưng vẫn có thể vận hành của nước Nga trở nên rách rưới và đầy vết thương. Nguy cơ tứ bể. Trong khi đó, các chuyên gia trong nước lại ra sức chế giễu Tổng thống Biden, người đã nắm rõ kế hoạch quân sự của Nga từ sớm và nhiều lần cảnh báo công khai. Khi các nước phương Tây rút công dân khỏi Ukraine trước chiến tranh, họ lại mỉa mai, trầm biếm. Khi Nga chính thức xâm lược Ukraine, họ lại ra sức tâng bốc những báo cáo chiến thắng do Bộ Quốc phòng Nga công bố. Đến ngay cả lễ duyệt binh ngày chiến thắng năm nay của Nga, khi đội hình nghèo nàn đến mức chỉ có một chiếc xe tăng cổ thời Thế chiến II, họ vẫn có thể ca ngợi nức lời, nói nào là tinh gọn mà mạnh, ít mà tinh, nhỏ mà toàn diện. Trong khi đó, họ phóng đại tổn thất của Ukraine đến cực độ, cố tình né tránh những khủng hoảng nghiêm trọng đang tích tụ ở Nga. Đó chính là biểu hiện điển hình của những chuyên gia vì quyền lực và vì lượt xem. Những người sẵn sàng bóp méo sự thật để chiều lòng khán giả và chính quyền. Thực ra, con người có nhận định khác nhau về cùng một sự việc là điều bình thường. Mỗi người đều bị giới hạn bởi nhận thức, kiến thức, nguồn thông tin và thiên kiến cá nhân, nên dự đoán sai lầm là chuyện hoàn toàn dễ hiểu. Nếu ai cũng sợ nói sai mà chẳng dám nói gì, thì xã hội này sẽ chẳng còn tiếng nói nào nữa. Nhưng khi một người liên tục đưa ra những dự đoán phi lý, trái ngược với tháng sự, lẽ thường, thì đó không chỉ là ngu dốt, mà còn là vừa ngu, vừa xấu, lại chẳng biết học hỏi. Thậm chí, có những chuyên gia biết rõ sự thật, nhưng vẫn cố tình lừa dối công chúng. Nhưng tôi muốn nói nhiều hơn thế. Trong phần bình luận và barrage, dòng bình luận trực tiếp của các video, chắc chắn sẽ có không ít người chụp mũ người khác, nói rằng anh là 1450 à? Anh ăn tiền của Mỹ à? Thậm chí có rất nhiều bình luận còn nói thẳng, một cách trơ trẽn rằng anh nói đúng đấy, nhưng đa số người Trung Quốc không cần sự thật này. Anh có lý, nhưng lập trường của anh sai. Đúng vậy, vấn đề của dư luận Trung Quốc không chỉ nằm ở những chuyên gia ăn tiền, mà còn ở đám đông người xem. Những người tự bịt mắt tấn công ý kiến khác biệt, tùy tiện gán nhãn, thậm chí chủ động giúp che giấu sự thật. Điều đó chẳng khác nào liên tục nhét vào mạc Internet tiếng Trung những đầu chuột cổ vịt ẩn dụ cho rác rưởi thông tin. Vừa là người bán, vừa là người ăn. Một vòng luẩn quẩn vừa đáng thương vừa nực cười. Tôi chân thành hy vọng Internet tiếng Trung có thể thêm một chút trí tuệ và khoan dung, bớt đi một chút ngu muội và dối trá. Tổng kết lại, cuộc binh biến vừa rồi chỉ là màn dạo đầu của một chuỗi khủng hoảng mới. Một nước nhà rối loạn về ý thức hệ, méo mó về cấu trúc chính trị, công nghiệp suy tàn, công nghệ đình trệ và đã hoàn toàn trở thành quốc gia sống dựa vào xuất khẩu năng lượng, sẽ phải đối mặt với vô số mâu thuẫn bùng phát trong vài tháng hoặc vài năm tới. Sau đó, các thế lực cát cứ trong nước Nga có thể bắt đầu manh nha hành động. Do ảnh hưởng của cuộc binh biến và sự tiêu hao ở chiến trường Ukraine, uy tín của Putin và năng lực kiểm soát của chính quyền trung ương Nga đều suy yếu nghiêm trọng. Không loại trừ khả năng Putin và Prigozhin sẽ còn tiếp tục đấu đá chính trị, cả công khai lẫn ngấm ngầm. Tất cả những yếu tố đó sẽ xé toác nước Nga ra từng mảnh. Trong bối cảnh hiện tại,
Kịch bản tốt nhất đối với Nga và Putin là trong một năm rưỡi tới, Ukraine không thể giành được bước tiến rõ rệt. Trong cuộc bầu cử Mỹ tiếp theo, Trump hoặc một ứng viên Cộng hòa khác lên nắm quyền, Washington cắt giảm đáng kể viện trợ cho Kiev. Hai bên đạt được thỏa thuận ngừng bắn, lấy đường kiểm soát hiện tại làm ranh giới tạm thời. Khi đó, Putin có thể giành tay để thanh trừ các tài phiệt phất lên nhờ chiến tranh và duy trì bộ máy quyền lực thêm vài năm hoặc một thập kỷ nữa. Nhưng tương lai thì ai mà dám chắc được. Về tình hình Nga và cuộc chiến Nga-Ukraine, nếu có diễn biến mới, tôi sẽ tiếp tục cập nhật ngay. Mọi người có thể ghé qua trang của tôi để xem các video khác trong loạt này. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Hãy để lại một lượt like và theo dõi. Tôi là Bim Enmer Military. Hẹn gặp lại trong tập sau.